Bao lớn sắp đến. Mẹ tớ cứ khăng khăng đòi mở cửa sổ cho thoáng. Tớ bảo mẹ mở cửa nguy hiểm lắm. Kéo mẹ lại ngay. Nhưng lúc tớ ngủ quên, mẹ lén mở toang cửa ban công. Bao ùa vào phòng khách ngay tức thì. Thổi bay tớ lên giữa không trung. Tớ cầu mẹ kéo tớ lại. Nhưng mẹ lại giơ chân đẩy tớ ra. Chỉ nhờ con cho em ở nhờ vài ngày. Mà con cũng không chịu. Nếu đã vậy, đừng trách mẹ cứng rắn nhé. Cuối cùng tớ bị bão cuốn đi. Rơi tõm xuống đất. Mẹ lấy hết tiền tiết kiệm và nhà của tớ. Vắt kiệt mọi thứ tớ có. Mở mắt ra lần nữa, tớ quay về 3 tiếng trước khi bão đến. Lúc này mẹ đang gọi video cho tớ. Con gái cưng, mau đến đón mẹ đi. Ngoài này gió to lắm. Mẹ đứng trước cửa nhà ga tàu cao tốc. Gió mạnh như muốn cuốn mẹ bay lên. Nhìn cảnh quen thuộc này, tớ lập tức nhận ra mình được sống lại. Hóa ra em trai tớ thi đại học trượt. Lang thang 2 năm mới nhờ quan hệ tìm trường học lại. Lần này bố mẹ dẫn em đến chỗ tớ. Chỉ muốn em ở lại đây với tớ. Nhờ tớ chăm sóc em như kiếp trước. Tớ vốn định từ chối. Nhưng mẹ mắng tớ là đồ vô ơn. Tớ đành miễn cưỡng đón họ qua. Nhưng lần này, tớ từ chối thẳng thừng. Tớ đã nói rồi, công việc tớ bận lắm. Đừng y lại vào tớ. Bây giờ cả nhà về bằng tàu cao tốc đi. Không thì tự thuê khách sạn mà ở. Tớ không tiếc đâu. Sau khi cúp máy, tớ nghe tin trên TV. Siêu bão đổ bộ vào tỉnh Nam. Sức gió mạnh nhất trên cấp 17. Mọi người dân hãy chuẩn bị kỹ. Tớ chẳng nói hai lời. Lái xe ra chợ nông sản ngay. Kia trước lúc tớ mất, bão vẫn chưa dừng. Chẳng biết sẽ kéo dài bao lâu. Lần này tớ phải chuẩn bị trước. Tớ mua khoai tây và bắp cải để lâu được. Cùng hải sản đông lạnh và lẩu gia vị. Gần như nhét đầy cả cốp xe. Cuối cùng, tớ ghé quán Tứ Xuyên còn mở cửa gần đó. Gọi mấy món ngon. Phổi bò trộn, gà sốt cay, thịt quay, tiết lợn cay. Anh chủ làm nhanh lên nhé. Gói hết mang về luôn. Trong lúc đó, bố mẹ và em trai gọi điện tới tấp cho tớ. Con gái ngoan, bố mẹ đến rồi đây. Sao con bắt bố mẹ về thế? Diệp Phương Phương, bọn tao lặn lội từ xa đến thăm mày. Mày lại đối xử thế này à? Nuôi mày đúng là phí công. Đúng vậy chị. Sao chị lại vô tình thế? Bố mẹ vượt ngàn dặm đến thăm chị. Chị không thấy áy náy sao? Nhìn mấy tin nhắn này, tớ cười lạnh trong lòng. Em trai tớ ở nhà ăn không ngồi rồi. Nhưng nhờ lương hưu của bố mẹ, năm nào cũng đổi iPhone mới nhất. Sống sướng hơn cả tớ. Con tớ lương 30 triệu, nhưng tháng nào cũng trả 20 triệu tiền nhà. Chưa kể, mẹ còn đòi tớ 5 triệu tiền sinh hoạt gia đình. Nghĩ đến đây, tớ chặn luôn cả 3 người. Tớ nhớ bão sẽ làm đứt cáp liên lạc. Nên tớ tải hàng loạt video và phim trên điện thoại. Để khỏi buồn chán trong lúc bão. Lúc này còn 1 tiếng rưỡi nữa bão đến. Khi tớ mang đồ về đầy ắp, lên lầu định lấy xe đẩy để chuyển đồ. Nhưng bất ngờ thấy dấu nước trước cửa. Tớ thấy lạ lắm. Vội mở cửa ra. Thấy em trai tớ nằm dưới giường tớ. Vừa chơi game vừa chảy nước miếng. Bố tớ thì phì phèo điếu thuốc. Thảm bị cháy thủng mấy lỗ. Mẹ tớ lục lọi tủ lạnh, thấy tớ về. Quay sang gọi, Phương Phương về rồi à? Mẹ thấy tủ lạnh còn kha khá thịt bò. Lát mẹ hầm cho em trai con nhé. Mấy người vào nhà tớ kiểu gì vậy? Không phải tớ bảo về rồi sao? Em trai tớ cười khẩy. Mẹ biết chỗ chị ở từ lâu rồi. Với lại chị không biết em làm nghề gì à?
Em trai tớ 2 năm nay học nghề mở khóa. Lần này nó tự phá khóa nhà tớ. Tớ cảnh cáo, đây là đột nhập trái phép. Tớ sẽ báo cảnh sát. Đều là người nhà. Con làm gì mà căng thế? Đã nói trước là bọn mẹ đến tìm con. Con xem, bọn mẹ còn mang quà cho con nữa. Mẹ tớ khoe khoang, lôi ra mấy túi trứng gà và bánh bao thủ công. Rồi tiếp tục sai tớ. Phương Phương, cái giường này màu hồng à? Vứt đi, đổi màu em trai con dùng được. Năm tới em con ở đây với con nhé. Con phải chăm sóc nó cẩn thận. Nó còn đang lớn. Như cá hồi hay hải sản này. Thỉnh thoảng mua nhiều cho nó chút. Tớ nghe mà tức điên lên. Nhưng giờ bão sắp đến rồi. Dù có báo cảnh sát cũng không đến kịp. Xem ra nhà tớ không ở được nữa. Nên tớ nặn ra một nụ cười. Dạ được thôi mẹ. Con đã cho mọi người cơ hội rồi. Thì đừng trách con nhé. Dù sao trong ngày bão mà mất vài người cũng bình thường. Đúng không nào? Lúc mẹ vào bếp nấu ăn, tớ gọi cho anh bán bảo hiểm dưới lầu. Lên nhanh đi, tớ muốn mua bảo hiểm nhà và tai nạn. Khi anh ấy đến, tớ thuyết phục bố mẹ. Đây là bạn con bán bảo hiểm. Con muốn mua bảo hiểm cho cả nhà. Bố mẹ thấy sao ạ? Bảo hiểm này tốn bao nhiêu vậy? Dù bao nhiêu đi nữa, con trả hết. Nghe không phải bỏ tiền. Bố mẹ nhìn nhau. Đồng ý ngay. Thế là tớ mua bảo hiểm tai nạn mức cao nhất. Nếu gia đình tớ gặp chuyện, tớ sẽ nhận được 100 tỷ. Đến lúc ký hợp đồng bảo hiểm, bố mẹ tớ ở phần người thụ hưởng đều ghi tên em trai tớ. Em con không giỏi giang bằng con. Bố mẹ phải để lại đường lui cho nó chứ. Tớ gật đầu. Dạ mẹ, con hiểu mà. Dù sao em là con trai duy nhất trong nhà. Sau này nhà mình trông cậy vào nó. Sau khi ký hợp đồng xong, tớ đi theo anh bảo hiểm về nhà anh ấy. Tận mắt thấy anh nhập hợp đồng vào máy. Hoàn tất mọi thủ tục. Đảm bảo hợp đồng có hiệu lực. Lúc này cách lúc bão đến, chỉ còn nửa tiếng nữa. Ngoài cửa sổ mưa lớn bắt đầu rơi. Mẹ tớ đứng cạnh cửa sổ cảm thán. Thời tiết quái quỷ này là sao vậy? Bố mẹ ơi, tin tức nói bão sắp đến. Nhà hết đồ ăn rồi, con ra siêu thị mua ít rau củ đây. Chị, em đi với chị nhé. Ở nhà chán chết đi được. Mẹ tớ vội ngăn lại. Ngoài kia gió mạnh lắm, nhìn cây ngoài kia đang rung kìa. Nguy hiểm lắm, để chị con đi là được. Tớ chẳng thèm để ý họ. Rời nhà, chạy thẳng sang bên cạnh. Nhà hàng xóm là bạn tớ. Anh ấy vừa sửa nhà xong gần đây. Vì tớ giúp anh ấy trông nhà lúc sửa, nên tớ có chìa khóa. Tớ nhắn tin cho bạn thân. Tớ ở nhà cậu vài ngày nhé. Cậu ấy đồng ý ngay. Con gửi tớ 50 triệu tiền lì xì. Ngày báo cậu giúp tớ khóa kỹ cửa sổ nhé. Cẩn thận nha. Tớ vội chạy xuống lầu, lấy hết rau củ của mua ở chợ nông sản. Chuyển hết sang đây luôn. Chuẩn bị xong xuôi mọi thứ. Ngoài cửa sổ đã như trời long đất lở, đúng lúc cá đến. Bão cuối cùng cũng ập tới. Chỉ trong chốc lát, Bão đã lên tắt tìm kiếm hát. Còn có mấy hát sitter mơ liều mạng quay video live stream. Chẳng mấy chốc, nhà cửa bị thổi tan tành. Thậm chí có người đi đường bị gió cuốn mất tích. Mọi người mới nhận ra thảm họa đã đến. Tin tức đưa tin bão sắp vào thành phố. Xin mọi người đừng ra ngoài nếu không cần thiết. Khóa chặt cửa sổ, chuẩn bị phòng tránh kỹ càng. Tớ kiểm tra lại toàn bộ cửa sổ trong nhà một lần nữa. Xác nhận không có vấn đề gì, lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Làm xong hết mọi thứ, tớ cũng thấy đói bụng. Tớ hâm nóng lại mấy món ăn vừa gói mang về, rồi bắt đầu ăn ngon lành. Đúng lúc này mẹ tớ gọi đến. Diệp Phương Phương, con chặn mẹ rồi đúng không?
Sao mẹ gọi mãi không được? Tớ giả vờ xin lỗi. Chắc tại bão đến. Mạng bị lỗi rồi ạ. Có chuyện gì không mẹ? Mẹ hỏi sao con chưa về? Em con muốn ăn quà lớn. Con về nhớ mua cho nó nhé. Tớ nhìn cơn bão dữ dội ngoài cửa sổ. Trong lòng cười nhạt. Nhưng miệng vẫn ngoan ngoãn đáp dạ. Nhưng mà... Giờ bão và mưa to lắm. Ô của con cũng hỏng rồi. Con bị kẹt ở siêu thị mất. Làm sao bây giờ ạ? Mẹ, ai đó đến đón con được không? Nghe tớ nhờ đón. Mẹ tớ im lặng hồi lâu mới lên tiếng. Thế con cứ ở siêu thị trú tạm đi. Mẹ ơi, con đói lắm. Siêu thị có đồ ăn. Nhưng con không đủ tiền. Mẹ chuyển cho con ít được không? Nghe tớ xin tiền. Mẹ tớ càng bực bội. Tiền. Tiền, con đi làm rồi. Mà còn xin tiền nhà. Chẳng ra dáng con gái chút nào. Mà có đưa tiền cho con. Con cũng đâu mang đồ ăn về được. Nói xong mẹ cúp máy luôn. Cầm điện thoại. Tớ ngẩn ra một lúc. Nghĩ kỹ lại. Hình như mẹ chưa bao giờ thương tớ thật lòng. Như kiếp trước vậy. Mẹ cứ đòi mở cửa sổ giữa ngày bão. Chẳng lẽ mẹ không biết bão nguy hiểm sao? Thật ra không phải. Đó chỉ là cách mẹ thử xem tớ có nghe lời không thôi. Chỉ không biết kiếp này tớ không ở nhà. Mẹ có còn đòi mở cửa nữa không? Đột nhiên, tớ nhớ ra nhà mình có lắp camera. Thế là mở ứng dụng camera lên. Thì thấy mẹ nấu hết hải sản và thịt bò trong tủ lạnh. Cả nhà ăn đến mức đầy miệng dầu. Khưa thế này, tao còn đợi nó mua thuốc lá về cho tao. Không biết đi lông nhông đâu rồi. Tớ nhìn mà trong lòng cười nhạt. Chỉ mong mấy ngày tới, mọi người vẫn sống tốt được vậy. Mấy ngày này tớ vừa đọc truyện vừa xem phim. Thoải mái đừng hỏi luôn. Nhưng mà, chiều hôm đó, đột nhiên có người gõ cửa. Tớ giật mình. Nhìn qua chuông cửa có hình. Mới thấy ngoài cửa đúng là mẹ tớ. Hóa ra họ đã ăn hết đồ trong nhà. Đang đi xin đồ ăn của hàng xóm. Tớ không mở cửa. Mẹ không thấy ai trả lời. Quay sang gõ cửa nhà khác. Nhà này mở cửa ra. Mẹ tớ lập tức nói, tôi ở nhà bên cạnh. Nhà anh có đồ ăn không? Để tôi bảo con gái tôi trả tiền sau. Mì gói một gói 2 triệu. Mẹ tớ hoảng, anh không phải cướp tiền chứ? Không mua thì thôi. Sau khi bị từ chối, mẹ lại điên cuồng gọi cho tớ. Phương, con ở siêu thị không thiếu đồ ăn đúng không? Mau về nhà mang ít đồ cho gia đình đi. Không được đâu mẹ, con vẫn kẹt ở siêu thị đây. Ngoài kia gió mạnh lắm, con ra không nổi. Thế hay là con gửi mẹ ít tiền. Mẹ tự tìm người mua đồ ăn cũng được. Con gửi mẹ 10 triệu trước nhé. Mẹ quên rồi à? Lương tháng này con trả nợ nhà hết rồi. Con cũng không có tiền. Ở siêu thị cũng đang đói đây. Mẹ tớ tức điên lên. Thế con tự tìm cách đi. Lấy ít đồ ăn ở siêu thị mang về nhà. Mẹ với bố lặn lội xa xôi đến thăm con. Con không thể để mặc. Nhìn bọn mẹ đói khát trong nhà con được. Tớ tiếp tục qua loa, để con xem sao đã. Sau khi cúp máy, mẹ tức tối quát bố, đợi Diệp Phương về. Xem tao xử nó thế nào. Tao đã nói rồi. Con bé là con gái mà lên thành phố học làm gì. Rồi cũng hóa bạc béo thôi. Sau này phải tìm cách. Bắt nó đưa hết lương 30 triệu mỗi tháng cho tao. Mới được. Tiền mua mì gói lần này cũng phải bắt nó trả. Hai người trên sofa chẳng thèm đáp. Nghe chưa, con gái cưng của mày giỏi lắm rồi. Chẳng thèm nghe lời tao nữa. Bố tớ mải xem livestream gái xinh. Quát gì mà quát, đừng làm phiền tao xem livestream. Mẹ tớ cầu cứu nhìn sang em trai. Nhưng em tớ mải chơi game. Chẳng buồn để ý mẹ.
Quả nhiên nhà không có tớ làm chân sai vặt. Chẳng ai quan tâm mẹ cả. Không biết mẹ nghĩ gì. Trên mặt thoáng chút thất thần. Cuối cùng, mẹ vẫn mua vài gói mì dưới ánh mắt kỳ lạ của hàng xóm. Chắc vì cãi nhau. Tối hôm đó, mẹ lại kêu ngực tức. Bố ơi, ngực con khó chịu quá. Mở cửa sổ chút được không? Cả ngày không mở cửa thoáng sao nổi. Mày điên à, ngày bão mà mở cửa sổ. Muốn gặp rắc rối thì tự làm. Đừng kéo tao theo. Mẹ bị bố quát trong một trận, cúi đầu, mặt buồn thiêu. Chẳng biết nghĩ gì. Chẳng bao lâu sau, điện thoại tớ reo lên. Con gái, mẹ nhớ con quá. Tớ im lặng không đáp. Mẹ bắt đầu lải nhải. Bố với em con cả ngày chẳng làm gì. Đồ ăn trong nhà cũng sắp hết. Mẹ lau muốn chết. Giờ ngực mẹ nghẹn lắm. Muốn mở cửa sổ chút, bố con lại không cho. Thế chắc bố làm sai rồi. Mở thì mở thôi, có ảnh hưởng gì đâu. Mẹ yên tâm, cửa sổ nhà mình chắc lắm. Đúng rồi, chỉ mở cửa thôi mà. Bố cứ làm quá lên. Mình có ra ngoài đâu. Ở trong nhà thôi. Bao thì nguy hiểm được bao nhiêu? Nguy hiểm được bao nhiêu cơ chứ? Tớ cười thầm, kiếp trước. Tớ bảo bão mạnh lắm. Mở cửa sổ nguy hiểm, cho mẹ xem video người ta quay. Thiệt hại do bão gây ra. Nhưng mẹ bảo video toàn giả tạo. Chỉ là số ít thôi. Tớ gợi ý nếu thấy ngực khó chịu. Hết bão thì đưa mẹ đi khám sức khỏe. Nhưng mẹ lau nước mắt bảo mở điều hòa tốn tiền. Đi bệnh viện cũng tốn. Mẹ chỉ muốn mở cửa chút thôi. Tớ không đồng ý. Mẹ trách tớ không nghe lời. Ngược đãi người lớn. Lúc đó tớ trăm miệng cũng chẳng giải thích được. Không ngờ lại rơi vào cảnh tan nát. Suốt 2 tiếng đồng hồ, tớ cứ thuận theo lời mẹ nói. Mẹ nghe mà hài lòng lắm. Đối với đứa con gái này, lại nảy ra chút xíu thương yêu nhỏ nhoi. Con gái ngoan, ở ngoài nhớ ăn uống đàng hoàng nhé. Dạ vâng mẹ, nhưng con hết tiền rồi. Thế mẹ gửi cho con ít tiền đi. Đúng như tớ đoán. Chưa đến 3 giây, mẹ tớ cúp máy cái rụp. Tối hôm đó, tớ thức khuya xem phim. Vô tình thấy trong camera, mẹ tớ bước ra ban công. Ngó nghiêng từ phía. Hôm nay gió bão chẳng mạnh lắm. Kèm theo chút không khí lạnh len vào phòng. Mẹ tớ lẩm bẩm. Tao đã bảo mà, gió này sao cuốn nổi người được chứ? Làm gì có gió to thế? Được lần đầu này. Mấy ngày sau, mẹ tớ đêm nào cũng lén mở cửa sổ một lúc. Hôm đó gió mạnh ùa vào phòng. Thổi đổ cả đèn đứng. Làm em trai tớ giật mình tỉnh giấc. Mẹ già ngốc. Mở cửa sổ làm gì? Tao sắp bị cảm lạnh vì gió đây. Mẹ tớ sợ run người. Sau đó mẹ lập tức gọi cho tớ. Khóc lóc kể tội em trai. Tớ như thường lệ khuyến khích mẹ. Đồng tình với mẹ. Mẹ nói đúng lắm. Cảm lạnh thì phải hít không khí trong lành mới khỏi được. Trong phòng không thoáng khí. Mẹ lớn tuổi rồi, bệnh mà khó chữa lắm. Thế là lần nữa mẹ với em tớ lại cãi nhau vì chuyện mở cửa sổ. Mẹ tớ hùng hồn hét lên, chị mày là sinh viên đại học. Nó bảo mở cửa sổ tốt. Mày biết gì mà cãi? Mẹ điên, ngày nào cũng gây chuyện. Cả ngày cứ đòi mở cửa sổ. Đi nấu cơm nhanh đi. Bố tớ ngồi sofa liếc mẹ một cái. Rồi lại dán mắt vào live stream gái xinh trên điện thoại. Mẹ tớ im lặng một lúc. Lảo đảo bước vào bếp. Vài giây sau, trong bếp vang lên tiếng khóc nức nở. Tối hôm đó, em trai tớ nửa đêm đói tỉnh. Có cơm không? Đói muốn xỉu đây. Chán ăn mì gói lắm rồi. Có lẽ ban ngày, những cảm xúc tiêu cực tích tụ bấy lâu bùng lên.
Mẹ tớ ngẩn ra một lúc, rồi đột nhiên bùng nổ. Tao là ô xin nhà mày à? Mấy hôm trước tao bảo hết tiền mua đồ ăn. Tụi mày cứ coi như gió thoảng qua tai. Giờ lại kêu đói. Tao kiếm đâu ra đồ nấu cho mày. Đêm hôm khuya khoắt mày hét cái gì? Hai bố con mày chẳng xem tao ra gì. Chỉ có con gái tao thương tao. Nói xong mẹ lao như tên bắn ra ban công. Cái nhà này tao chẳng có quyền gì. Đến mở cái cửa sổ cũng phải nhìn mặt hai bố con mày. Ngày tháng này không sống nổi nữa. Mẹ bật tung cửa sổ ra. Nhưng nào ngờ, mấy ngày trước mẹ mở cửa. Rõ ràng chẳng sao cả, chẳng có chuyện gì, thế mà lúc này, toàn bộ cửa kính lớn vỡ tan tành trong đêm. Đêm khuya, tớ mặt không cảm xúc ngồi trước màn hình camera. Liếc nhìn thời gian. Ngày 28 tháng 9. Hôm nay chính là ngày kiếp trước tớ mất. Kính cửa sổ vỡ tan. Mẹ tớ hoảng loạn tay chân. Phản ứng đầu tiên là đổ lỗi. Tao đâu biết hôm nay gió mạnh thế. Cửa kính này chất lượng kém quá. Nói rồi, mẹ lại quen thói đổ lỗi cho tớ. Đều tại Diệp Phương Phương. Ai bảo nó mua cửa sổ yếu xìu thế này. Gió lạnh ùa vào dữ dội, làm cả ba người trong nhà giật mình run rẩy. Đều tại mày, giờ thì hay rồi. Kính vỡ hết. Thoáng rồi nhé. Ngày nào cũng ầm ĩ, chán chưa? Qua đây nhanh. Mẹ tớ cẩn thận bước về phía phòng khách. Giữa ban công và phòng khách còn một cánh cửa. Chỉ cần mẹ kịp đến cạnh cửa, đóng cửa lại, thì cả nhà vẫn sẽ an toàn như thường. Nhưng đúng lúc này, gió đột nhiên mạnh hơn. Một luồng khí dữ dội cuốn luôn cả người mẹ tớ lên. Trong ánh mắt hoảng sợ của mẹ gần như lơ lửng giữa không trung. Mẹ bám chặt khung cửa, y như tớ kiếp trước vậy. Cứu tôi với, tôi giữ khung cửa không nổi nữa. Mau qua kéo tôi đi. Nhưng bố và em trai tớ lại đầy cảnh giác, không dám lại gần. Hai người nhìn nhau, chạy thẳng vào bếp, khóa chặt cửa bếp lại. Đôi mắt mẹ tớ tràn ngập kinh ngạc và không tin nổi. Đồ trời đánh họ Diệp kia, tao ngày ngày hầu hạ hai bố con mày. Cho ăn, cho mặc, mà tụi mày đối xử với tao thế này. 3 giờ sáng, tiếng hét của mẹ tớ đánh thức hàng xóm gần đó. Chủ nhà ở tòa đối diện chụp ảnh, đăng lên nhóm khu dân cư. Mọi người xem này, tầng 18 không biết nhà nào bị bão cuốn lên rồi. Tớ khoái quá, kích thích ghê. Mau báo cảnh sát đi. Tớ báo rồi đây. Nhưng bão mạnh quá. Không thấy xe ngoài đường bị thổi bay luôn à. Chắc cảnh sát chưa đến được ngay đâu. Trời ơi, không biết cô này cầm cự được bao lâu nữa. Trong camera, mẹ tớ khóc lóc thảm thiết. Diệp Phương Phương trời đánh. Chẳng biết trốn đâu mất rồi. Thật là vô dụng. Lúc quan trọng thế này, lại biến mất tiêu. Nếu không vì đến thăm nó, tao đâu có xui xẻo thế này. Lão Diệp, mau gọi Diệp Phương Phương đi. Có lẽ thấy trong phòng nguy hiểm. Bố và em tớ chạy ra hành lang. Có cửa nhà tớ bên cạnh. Có ai không? Mau cứu người với. Tớ thầm mỉa mai trong lòng. Tụi mày sợ bão không dám cứu, mà mẹ lại muốn kéo người khác vào rắc rối. Ngoài cửa, hình như trong này có người. Đèn còn sáng rõ mà. Sao không dám mở cửa nhỉ? Chẳng lẽ là con gái ở một mình? Em trai tớ cười hề hề 2 tiếng, mắt lướt cửa với vẻ kỳ lạ. Người đẹp, mở cửa đi nào. Nghĩ đến tài mở khóa của nó. Tớ biết dù không mở cửa, chúng vẫn vào được. Diệp Phương Phương, sao lại là mày? Lúc này, tiếng hét của mẹ tớ vọng từ nhà bên cạnh. Đi, mau qua cứu mẹ tao. Nếu không vì mày, mẹ tao đâu ra nông nỗi này, tại mày hết. Tớ chẳng buồn đáp lại.
đi theo họ sang nhà tớ. Thấy tớ, mắt mẹ sáng lên hy vọng. Con gái ngoan, mau kéo mẹ với. Lúc quan trọng, bố với em mày chẳng dựa được. Kéo mẹ một cái. Tớ liếc nhìn thời gian, cười với mẹ. Mẹ yên tâm, con cứu mẹ ngay đây. Nhanh, nhanh qua đây. Đúng lúc đó, một tia sét lóe lên, kèm theo tiếng đùng, cùng âm thanh điện xẹt nhỏ. Đèn trong nhà chớp vài cái, rồi tắt hẳn. Mất điện, mọi thứ y như kiếp trước. Tớ cười thầm không thành tiếng. Quay đầu nhìn em trai và bố. Chỉ là, hai người chắc chắn muốn cứu thật không? Trong ánh mắt ngơ ngác của họ, tớ nhẹ nhàng nói ra một sự thật. Đừng quên tớ mua bảo hiểm cho cả nhà. Nếu mẹ gặp chuyện, 10 tỷ chia đều ra. Mỗi người được hơn 3 tỷ đấy. Bố chẳng phải thích tặng quà cho Peter Zimmer sao? Em chẳng phải đang lo chuyện nhà cưới sao nổi. Bạn gái trước của em chẳng phải vì không có nhà mà chia tay em sao? Khoảnh khắc lời tớ vừa dứt, ánh mắt bố và em trai tớ lóe lên tia sáng vàng. Mẹ tớ hoảng hốt nhìn sang tớ. Con gái ngoan, con không làm vậy đâu đúng không? Tao là mẹ mày mà. Tớ thở dài một tiếng. Dĩ nhiên rồi mẹ yên tâm, con cứu mẹ ngay đây. Nói rồi tớ bước lên một bước, nhưng bị em trai tớ kéo mạnh lại. Không được đi, mày cản chị mày làm gì? Mẹ đừng trách con ác. Nếu mẹ gặp chuyện, con được hẳn 10 tỷ đấy. Con trai, mày mở mắt to ra nhìn kỹ đi. Tao là mẹ mày, tao sinh mày, nuôi mày bao năm. Không có công thì cũng có sức khổ chứ. Ai bảo mày tự mở cửa sổ làm gì? Tự chuốc họa vào thân. Đừng trách ai. Bố tớ nhíu mày. Như thể cuối cùng cũng quyết định. Bố bắt đầu đá vào tay mẹ đang bám khung cửa. Y như kiếp trước mẹ làm với tớ vậy. Chồng ơi, mày thật sự đối xử với tao thế này sao? Thấy chẳng ai để ý. Mẹ lại hét lớn. Tụi mày đừng quên, ngoài kia bao nhiêu hàng xóm. Dù tụi mày hại tao, cũng có cả đống người làm chứng. Tụi mày chẳng lấy được tiền đâu. Lại một cơn gió thổi qua. Bố tớ dừng lại, như tỉnh ra một chút. Tớ giả vờ tốt bụng nhắc nhở. Khu này mất điện rồi. Tối om thế này ai mà thấy được. Diệp Phương Phương, tao là mẹ mày. Mày nhất định phải đối đầu với tao vậy sao? Ôi xem cái miệng tớ này. Mẹ, con cũng muốn qua cứu mẹ. Nhưng bố với em cứ cản không cho. Họ nhất quyết đòi tiền bảo hiểm. Con biết làm sao được hả mẹ? Tớ đứng xa xa nhìn màn kịch hài hước này. Mẹ thấy rõ chưa? Đây là ông chồng thân yêu của mẹ. Thằng con cưng của mẹ. Đây là lý do kiếp trước mẹ hại con. Trong cơn gió mưa dữ dội, tòa nhà rung lắc mạnh một cái. Khi bố và em tớ sợ hãi đứng im, mẹ tớ lật ngược tình thế. Mẹ một tay túm chặt chân bố, giật mạnh một cái. Bố tớ chỉ kịp hét lên một tiếng sợ hãi. Rồi như diều đứt dây, bị bao cuốn bay ngay lập tức. Em trai tớ hoảng sợ quay đầu định chạy sang tớ. Tòa nhà lại bất ngờ rung lắc. Em tớ đứng không vững, cũng bị cuốn lên không trung. Mẹ tớ sợ hãi hét lên, con gái, mau cứu mẹ. Tớ đứng từ xa, chỉ lặng lẽ nhìn mẹ. Con gái ngoan, tao là mẹ mày. Bố với em mày không còn nữa. Sau này hai mẹ con mình lấy tiền bồi thường, sống thật tốt với nhau. Con mau qua đây. Tớ vẫn chẳng động lòng. Hai mẹ con cứ giằng co như vậy. Không biết qua bao lâu, cổng khu chung cư từ từ mở ra. Xe cứu hỏa đến muộn màng. Cuối cùng cũng đến khoảnh khắc cuối sao? Hay vẫn phải để tớ tự tay làm đây? Tớ ngẩng lên nhìn tòa nhà đối diện, như có đôi mắt đang dõi theo. Suy nghĩ một lúc, tớ chậm rãi bước tới. Mẹ,
con kéo mẹ lên ngay đây. Miệng thì nói vậy, nhưng tay tớ lại làm ngược hoàn toàn. Tớ từng ngón một gỡ tay mẹ đang bám chặt, y như kiếp trước mẹ làm với tớ vậy. Con gái ngoan, kéo mẹ lên. Kéo mẹ lên đi. Nhà mình giờ chỉ còn 2 người thôi. Mẹ sau này sẽ đối tốt với con. Chắc chắn sẽ yêu thương con. Nhưng mẹ ơi, con cũng tự yêu thương bản thân được mà. Khoảnh khắc mẹ tớ rơi xuống, một tia sét lóe qua. Mọi thứ diễn ra nhanh lắm. Mẹ tớ rơi mạnh xuống, đúng vào tấm đệm hơi cứu hộ dơ cao. Người mẹ nảy lên một cái, rồi rơi trở lại. Sau đó, cứu hỏa tìm thấy xác bố và em trai tớ. Còn mẹ tớ được đưa vào viện cấp cứu. Trước bao ánh mắt, tớ khóc đến gần ngất xỉu. Cầu xin các anh cứu mẹ tôi. Bố và em tôi mất trong cơn bão này rồi. Giờ trên đời tôi chỉ còn mỗi mẹ thôi. Xin hãy cố hết sức. Tôi quỳ xin các anh đây. 1 tuần sau, bão tan, trời quang đãng. Bệnh viện báo mẹ tớ tỉnh lại. Bảo tớ đến gặp mặt cuối. Trong phòng bệnh, vai y tá vừa tiêm cho mẹ, vừa thương cảm. Nghe nói bệnh nhân này, ngày báo bị rơi từ tầng 18 xuống. Chồng và con trai mất ngay tại chỗ. Thật đáng thương quá. Tớ thở dài một cái. Nhưng các chị biết không, nhà tôi vốn khóa cửa kín mít. Là mẹ tôi cứ đòi mở cửa sổ ngày bão. Người khác còn không nghe, mẹ còn lén mở. Mới ra câu sự này. Ánh mắt các y tá đổi khác, để lại câu đáng đời. Rồi thì thầm rời đi. Thấy phòng bệnh không còn người ngoài, tớ khẽ nói, mẹ ơi, con mơ một giấc mơ. Trong mơ mẹ mở cửa sổ nửa đêm, nhưng người bị bão cuốn đi lại là con. Vì em trai, mẹ tự tay đẩy con xuống. Con mất ngay tại chỗ. Rồi quay sang đưa tiền tiết kiệm vào nhà cho em. Mẹ, nếu chuyện này xảy ra thật, mẹ sẽ làm vậy đúng không? Nghe tớ nói, ánh mắt mẹ có chút né tránh. Tớ giả vờ không thấy. Tiếp tục nói, mẹ ơi, mẹ biết không, mẹ vốn có thể sống hạnh phúc. Con mua căn nhà lớn này là để đón mẹ và bố lên ở cùng. Con thấy bố mẹ vất vả cả đời, muốn đưa bố mẹ lên thành phố, sống ngày tháng tốt đẹp. Nghe tớ nói, trên mặt mẹ hiện lên điều gì đó. Đáng tiếc, tất cả là mẹ tự bỏ lỡ. Mẹ, tay mẹ khỏe thật đấy. Như dính keo 502 vào tường vậy. Hại con cuối cùng phải tự mình ra tay. Tạm biệt mẹ yêu của con. Bố và em đang đợi mẹ đấy. Cuối cùng mẹ tớ không qua khỏi. Ra đi trên bàn mổ. Bố mẹ và em tớ đều không còn. Tưởng có thể cầm tiền bảo hiểm của họ. Sống đời tự do giàu sang, nhưng tiếc là... Cô Diệp, chúng tôi điều tra thấy, ngày trước cơn bão, bảo hiểm tai nạn cô mua cho gia đình có dấu hiệu gian lận lừa đảo. Chúng tôi nhận được tố cáo từ người dân, mời cô theo chúng tôi phối hợp điều tra. Khoảnh khắc xe cứu hỏa đến khu chung cư, tôi đã lờ mờ đoán được cái kết này. Nếu tớ không ra tay, mẹ chắc chắn được cứu. Tòa nhà đối diện luôn có người quay phim. Dù sau đó mất điện, nhưng lúc mẹ rơi xuống, sét xé trời đêm, soi rõ khuôn mặt dữ tợn của tớ. Nhưng dù kết cục thế này thì sao chứ? Trời cao đã cho tớ sống lại lần nữa. Chỉ cần trả được thù lớn, những thứ khác có đáng gì đâu.